Xin chào các bạn, mình là Ông Chuyên. Hôm nay mình sẽ quay một video sửa một chiếc mạch phát đại âm thanh Class D mã là ZKTP22P. ZKTP22P này. Con này bị hiện tượng chết vi điều khiển. Còn vì sao chết vi điều khiển thì có thể có nhiều cách kiểm tra. Nhưng con này mình nhận sửa lâu rồi. Chết vi điều khiển mình bóc vi điều khiển đây ra nhé. Bây giờ mình sẽ phương pháp mình độ cái mạch Bluetooth ngoài và cách độ để cho cái mạch này nó làm việc mà không cần vi điều khiển. Đương nhiên khi độ này thì nó các trạng thái trên cái đèn đây sẽ mất này. Thì ngày trước ví dụ như đây là một cái bức ảnh khác nhé, nhưng mà chết vi điều khiển thì thường nó sẽ nóng cái con vi điều khiển mà ta sẽ nhìn thấy, hoặc là nóng con 7805, hoặc là đo có 5V, đo trên 7550, con này con 7550 nhé, đo trên này có 5V thì là mà mạch không chạy thì chứng tỏ là chết con vi điều khiển nhé. Thì chết vi điều khiển thì ta sẽ câu âm thanh đầu ra, âm thanh đầu vào từ jack 3.5 này câu vào đầu ra của con vi điều khiển. Con vi điều khiển này có tác dụng chuyển mạch từ jack 3.5 và tín hiệu Bluetooth ở chỗ cụm anten đây, nó thu vào để chuyển mạch đưa đến tầng tiền khuếch đại đây. Con này có 3 con tiền khuếch đại thôi. Vì nó chuyển mạch như thế bây giờ mất thì mình sẽ câu từ jack 3.5 nhé, đầu ra jack 3.5 câu vào đây. Thì chân mạch thì các bạn có thể nhìn thấy không? Để mình zoom lại. C13 và C112 C113, C112 nhé. Hai con này câu vào hai con này là C15 và C17 đây. Đây là câu tín hiệu âm thanh. Tiếp theo là câu lệnh điều khiển để cho hai con khuếch đại âm thanh dưới đây là TPA 3116. Đây sơ đồ của cái hai con TPA 3116 nhé. Sơ đồ nó sẽ gần đúng với cái mạch thực tế, thì tùy nhà sản xuất nó sẽ thiết kế lại. Các bạn để ý ở trên chân 2 này, nó là chân cho phép cái mạch này làm việc hay không này. Thì chân 2 sẽ được điều khiển bởi con vi điều khiển nhé. Thì mình vẽ xuống đây này. Chân 2 và chân 3 của mặt kênh sub và kênh RL sẽ nối với nhau, nối thông với nhau nhé. Nối vào chân 7 của vi điều khiển qua con R, cái hiệu là R36. Mà lát nữa mình sẽ câu một cái dây vào con điện trở này. Và trên mạch thì nó còn nối thêm một cụm chan và để nó nối lên nguồn để điều khiển PVCC nhé. Cụm này nó điều khiển, nhưng mình không quan tâm cụm này trên mạch vẫn giữ nguyên. Mình quan tâm chân 7 này thay cho vi điều khiển nó bị mất. Thì mình đã câu một cái mạch như này. Từ 5V của con 7550 câu qua một con điện trở 10K là vào con tụ. Thì trong thời gian đầu thì con tụ này nó sẽ hút dòng thì điện áp ra sẽ thấp. Khi đủ dòng nó lớn hơn 3V3 nó sẽ chảy, nó đẩy vào đây thì ta sẽ có điện áp mức cao, thì là hai con công suất này nó sẽ làm việc nhé. Chân này chân SDZ thì một là cho phép, không là tắt. Chân mạch nó còn có chân mute nữa nhé. Chân mute này nó sẽ được điều khiển bởi vi điều khiển. Khi mà mức 0, mặc định mức 0 thì cho phép là cái màn loa này sẽ làm việc và cái mạch âm thanh làm việc. Còn nếu mà vi điều khiển mà xuất mức 1 ra thì là cái hai con khuếch đại âm thanh sẽ ngừng làm việc. Nếu mà chân này để trống thì là con R8 trên mạch 39K nối nhất thì là hai chân này nó làm việc nhé. Cái phương pháp câu mình như sau. Con R36 ở chỗ này, chỗ mình chỉ đầu ngón tay này, mình câu vào cái mạch mà có Renner 3V3 rồi tụ ấy. Còn tụ để giảm dòng lạp thì mình đang thử nghiệm, lát nữa mình sẽ gắn lên chỗ này thôi, lấy keo mình gắn thôi. Còn trên này con trong cái bọc đen đen này con điện trở 10K, trên này mình có hàn hai con tụ để lọc cho cái con 7855 nó ổn định hơn. Vì mạch ban đầu nó không có hai con tụ này nhé. Mình câu mình dán vào chỗ hai con thạch anh thôi. Còn đây một con cổng USB, mình độ vào để mình độ mạch Bluetooth cho bạn kia. Bạn kia bảo là chơi cái loại mạch Bluetooth đẹp nhất vào. Lên Shopee tìm được cái này, thu tín hiệu Bluetooth cho xe ô tô. Thì mình cắm vào đây, nó sẽ lấy 5V thì nó chạy được. Chạy được thì mình cắm vào jack 3.5 nhé. Như này là cái mạch nó làm việc. Không thích thì nhổ ra thôi. Jack 3.5 ngoài. Còn đây nhiệt độ khi mình kết nối mạch Bluetooth này, khi mình kết nối mạch Bluetooth vào cho hát thì nó chỉ 34,5 độ, con 78L05 nhé. Hai con công suất thì mình chưa khuếch đại, mình chưa ngắt tản nhiệt thì nó ấm hơn một tí hoặc là mát hơn tí cũng được.
Nhưng trong mạch thì khi làm việc thì mình sẽ gắn tản nhiệt. 34,5 độ này thì cũng là bình thường rồi nhé. Bây giờ sẽ chơi bài nhạc chất loa huyền thoại của mình. Mình sẽ không làm mẫu Bluetooth đâu, Bluetooth nó làm việc được ấy, nhưng trong điện thoại mình chưa tải cái nhạc bản quyền vào. Mình sẽ chơi bằng cái máy nghe nhạc này nhé. Nếu mà không có cái cụm này của mình ấy thì khi các bạn cấp nguồn vào nó sẽ nghe tiếng nổi bụp nhỏ quá. Bình thường như này thì tắt đi sẽ nghe tiếng bụp nhỏ nhé. Thì mình thử to hết cỡ xem tắt thì nghe bụp gì không. Chỉ có tiếng bụp nhỏ thôi, nhưng mà khi bật lên là không có nhé. Khi bật lên nó không bụp đâu. Nếu mà không có cụm Zener này của mình này là sẽ nghe tiếng bụp. Là nguyên lý là do cái chân 10 cái chân S, chân 2. Chân 2 đây này. Chân 2 theo thiết kế nhà sản xuất thì chân này phải được khởi động sau cùng. Nếu mà nó khởi động cùng thì chắc là nghe tiếng bụp. Mình đã làm mạch giữ chậm để nó khởi động sau cùng nhé. Kết nối vào bài nhạc nghe thử nào. Nghe tiếng nổ bộp bộp nhỏ lúc tắt thôi, kệ đó. Cái này khó can thiệp lắm, không có video khiển thì được như thế thôi. Đây cái này cần thì cắm nó như thế thôi, mình thử thôi, nhưng mình lười mình không quay đây để rút ngắn thời gian. Và mình sẽ hoàn thiện bộ này cho nó gọn gàng và đẹp nhé. Giống như kiểu mình gắn đầu ra cũng bê đây, cái dây này hơi phồng này, mình sẽ gắn lại cho đẹp. Rồi video mình đây kết thúc, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.